Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày 11 tháng 11 năm 2012. Chúng ta đang ở thiên đường trăng rằm sắp mới trong mùa an cư kết đông. Đây là buổi pháp thoại thứ hai của khóa tu mùa đông. Bột Thích Ca lớn hơn Chúa Giêsu vào khoảng 500 năm, 500 mấy chục năm. Và khi mà Bụt Thích Ca xuất hiện như là một vị thầy, thì ở Ấn Độ đã có những cái giáo lý, những cái niềm tin mà Bụt và Đạo Bụt đã chấp nhận. Ví dụ như là cái tín ngưỡng về luân hồi nó có trước khi Bụt ra đời, samsara. Luân hồi không phải là một cái giáo lý mà do Bụt sáng tác, nó có sẵn trước ở trong cái truyền thống Ấn Độ giáo. Người ta tin có một cái linh hồn bất tử, và khi mà cái xác thân tiêu hoại thì cái linh hồn đó nó tiếp tục và nó sẽ đi vào một cái xác thân khác. Và qua một thời gian lâu thì mới học được bài học, và cuối cùng thoát ra khỏi cái thân phận luân hồi để thế nhập với Brahma. Brahma tức là chúa tể của vũ trụ, là đấng sáng tạo ra thế giới Phạm Thiên. Brahma là Phạm Thiên. Brahma là cái linh hồn của vũ trụ, the soul of the cosmos, là bản chất của vũ trụ. Là cái ngã, cái Mahatma, cái ngã lớn của vũ trụ. Còn mỗi người đi luân hồi là một cái Atma, một cái tiểu ngã bị tách rời ra khỏi cái đại ngã. Và theo nguyên tắc thì cái linh hồn cá nhân, cái Atma đó, nó cùng một bản chất với cái đại ngã. Cũng như là một đợt sóng nó cùng một cái bản chất với đại dương. Nó có sự xa cách tạm thời thôi. Nhưng mà nếu có sự tu tập thì nó sẽ, cái tiểu ngã nó sẽ trở về đại ngã. Nó hòa nhập với cái đại ngã, và lúc đó thoát khỏi luân hồi. Thì trước khi Bụt ra đời đã có cái ý niệm luân hồi rồi. Nhưng mà cái ý niệm luân hồi đó, trong đó nó có cái ý niệm linh hồn bất tử, Jiva. Jiva tức là cái hồn. Thành ra mới có, ở trong cái thời của Bụt người ta mới hỏi những cái câu là Jiva, cái hồn á, với cái thân là hai cái khác nhau hay là một cái? Hồn có phải là một với xác không? Hay hồn là một cái khác và xác là một cái khác nữa? Hay hồn và xác vừa là một vừa là khác? Hoặc là
không phải một cũng không phải khác. 4 câu hỏi gọi là tứ cú. Và cùng với cái tín ngưỡng về luân hồi, nó có cái tín ngưỡng về nghiệp, karma. Và tín ngưỡng về nghiệp này cũng phải do Bụt sáng chế ra. Trước khi Bụt ra đời đã có tín ngưỡng về nghiệp rồi. Tín ngưỡng về nghiệp á, nó xuất hiện ở Ấn Độ vào khoảng thế kỷ thứ 7, thứ 8, thứ 7 trước Thiên Chúa giáng sinh. Lúc đó Bụt cho ra đời đã có cái quan niệm về luân hồi, về nghiệp rồi. Tức là gieo nhân gì thì chịu quả đó. Thì trong Áo Nghĩa Thư, trong cái Upanishad đã có nói về nghiệp và luân hồi. Áo Nghĩa Thư có nhiều bộ, có một vài bộ xuất hiện trước khi Bụt xuất hiện, và Áo Nghĩa Thư tiếp tục xuất hiện sau Bụt. Trước đó thì có Kinh Veda. Kinh Veda đã có từ 1000 mấy trăm năm trước Thiên Chúa giáng sinh, và có 4 loại Kinh Veda. Thứ nhất là Rig Veda, Lego Veda. 4 cái Kinh Veda đó là chứa đựng những cái lời cầu nguyện, thánh lễ. Và trong đạo Bà La Môn họ tin rằng những cái Kinh Veda đó là do các vị thần linh thiên khải reveal. Revelation tức là thiên khải. Và lúc đó có nhiều vị thần linh lắm. Mỗi cái thế lực ở trong thiên nhiên là một vị thần linh. Ví dụ như thần sớm, thần sấm, thần chớp, thần lửa. Có khoảng vào 33 vị thần linh như vậy. Và mỗi vị thần linh đó tượng trưng cho một cái sức mạnh của thiên nhiên. Gió cũng là một vị thần linh, bão, nước, lửa, đất cũng là một vị thần linh. Mà rốt cuộc thì trong số 33 vị thần linh đó thì 3 vị trở thành ra quan trọng nhất là Brahma, tức là Phạm Thiên, người sáng tạo ra vũ trụ. Vị thần linh đã sáng tạo ra vũ trụ. Vishnu là người duy trì vũ trụ. Và Shiva là người làm cho tiêu hoại. Một bên là vị thần linh duy trì, một bên là vị thần linh tiêu hoại để sanh trở lại, để được duy trì. Là 3 cái vị thần linh lớn nhất của Ấn Độ giáo, tức là của Bà La Môn giáo, tức là Phạm Thiên, Vishnu và Shiva. Thì cái tín ngưỡng của họ là trước hết á, là các kinh Veda là do thần khải, do các vị thần linh đó nó tiết lộ ra cho mình biết. Thành đó là sự thật, mình phải tin tưởng. Thứ hai á, cái điểm thứ hai của niềm tin Bà La Môn giáo á, là giai cấp Bà La Môn là cao quý hơn hết. Giai cấp Bà La Môn là giai cấp những cái ông thầy chuyên về nghi lễ. Họ thuộc lòng những kinh Veda và họ biết cách cầu nguyện, họ biết cách thực tập nghi lễ. Tại vì nghi lễ và những cái lời chú nguyện đó, chú thuật đó có thể làm thay đổi cái tình trạng. Mất mùa có thể làm thành được mùa,
bão lụt có thể tránh khỏi, đó là cái lực lượng của sự cầu nguyện. Và giai cấp Bà La Môn, những ông thầy Bà La Môn là đứng trên hết. Rồi cái giai cấp thứ hai là sát đế lợi, tức là những người làm chính trị, vua chúa, number two mà thôi. Và thứ ba là những người buôn bán, thương gia. Và thứ tư là những người Sudra, tức là những người làm công thấp nhất, quét đường, đổ cầu tiêu, làm mấy cái chuyện đó. Cái xã hội của Bà La Môn giáo nó phân chia thành 4 giai cấp. Ở trong cái xã hội bây giờ của chúng ta ở Âu Châu, ở Mỹ thì mấy ông thầy cúng đâu có được đứng làm number one. Trong xã hội chúng ta hình như là cái giai cấp thứ ba, giai cấp thứ ba là thương gia đứng đầu. Tại vì những nhà giàu lớn á, họ rất là quan trọng. Business leaders hình như là họ là giai cấp đầu trong cái xã hội chúng ta. Tại vì các nhà chính trị làm tổng thống là cũng tùy thuộc với những nhà giàu. Nếu không có những nhà giàu cho tiền thì không thể nào mà vận động tranh cử tổng thống được. Thành ra các nhà chính trị hình như là giai cấp thứ hai. Obama là thuộc về giai cấp thứ hai. Còn Rockefeller là giai cấp thứ nhất. Thành ra cái tín điều của họ là có 3 cái. Thứ nhất á, là kinh điển Vệ Đà là do thiên khải. Thứ hai á, là giai cấp Bà La Môn là cao quý hơn hết. Và thứ ba là cầu nguyện, chú thuật nó có một sức mạnh rất là lớn. Nó được thay đổi được tình trạng. Và vì vậy cho nên cái vai trò của những thầy Bà La Môn rất là quan trọng. Và các cái vị thần linh đó mình phải cầu nguyện họ, mình phải cúng dường cho họ, mình phải cầu nguyện họ, mình phải kêu gọi họ để họ giúp mình bớt khổ và có được an lạc, có được niềm vui. Thành ra cái hạnh phúc của con người á, hạnh phúc của muôn loài là tùy thuộc vào cái sự quyết định của các vị thần linh hết. Thì vào khoảng 1.500 năm trước Thiên Chúa Giáng sinh thì cái giống dân Aryan nó từ cái phía Bắc, Tây Bắc tràn tới. Cái giống dân Aryan họ học, họ nói cái ngôn ngữ hơi giống với Sanskrit. Và họ mang cái văn hóa đó tới, họ mang cái niềm tin đó tới. Họ ở cái vùng ban đầu họ tới cái vùng mà hiện bây giờ là Pakistan. Nó có một cái nền văn minh gọi là văn minh thung lũng của sông Indus. Họ tới đó trước và họ chiếm đóng. Họ có tài năng đánh giặc và họ có những cái tài năng khác, buôn bán, đánh giặc. Rồi thì sau đó họ tràn về cái phía sông Hằng. Thì và họ chinh phục được. Và họ thiết lập ra cái chế độ xã hội có 4 giai cấp như vậy. Và họ làm tiêu tan cái nền văn hóa địa phương. Nhưng mà trong khi đó thì cái văn hóa địa phương nó thấm vào những cái người Aryan. Tại vì khi mà tới cái địa phương gọi là Bengali đó,
cái chỗ mà sau này buộc sẽ xuất hiện, thì những ông giáo sĩ Bà La Môn đó họ bắt đầu họ học được những cái sự thực tập tâm linh mới. Họ bắt đầu họ thực tập khổ hạnh, họ bắt đầu thực tập ở trong rừng, họ bắt đầu thực tập ngồi thiền, tĩnh tâm, và họ thực tập yoga. Những cái đó là những người Aryan không có, Lợi An không có. Họ học được của dân địa phương, họ thống trị dân địa phương, họ áp đảo dân địa phương, nhưng mà cuối cùng những cái văn hóa của dân địa phương họ thu thập. Vì vậy cho nên sau Áo Nghĩa Thư nó có những cái loại sách gọi là phạm thư, Brahmana. Trong những cái sách phạm thư đó có nói về những cái chuyện thực tập về khổ hạnh, về ở trong rừng, về thiền, về yoga. Họ học những cái đó. Và những ông thầy tu, trong số những ông thầy tu thầy cúng của Bà La Môn giáo, có nhiều ông rất là khao khát tâm linh, cho nên học được thiền, học được yoga, học được khổ hạnh, học được nếp sống ở trong rừng. Và họ sáng chế ra những cái sách mới gọi là Brahmana. Và lúc đó thì Áo Nghĩa Thư bắt đầu xuất hiện. Có những cái sách nói về A Lan Nhã. A Lan Nhã trú, tức là sống ở trong rừng. Và lúc đó mới bắt đầu có những cái vị phạm chí, tức là những giáo sĩ người Bà La Môn giáo, họ không có bằng lòng, họ không có thỏa mãn về cái công việc là phù chú tế lễ nữa. Họ đi tìm cái an lạc, cái hạnh phúc trong cái sự thực tập bên trong. Họ không có tìm nhiều về cái phù chú pháp thuật và những lời cầu nguyện đó, mà họ muốn trở về một nếp sống tâm linh, mà những cái này họ học được của dân địa phương. Cái nếp sống khổ hạnh, nếp sống ở rừng, nếp sống độc thân, celibacy. Và chúng ta thấy xuất hiện những vị phạm chí. Họ nói phạm chí là những người có dòng máu Bà La Môn cao quý. Chữ phạm Brahma nó có nghĩa là cao quý. Sau này Bụt có nói rằng người ta cao quý không phải là do cái dòng máu, do người ta cao quý là do sự thực tập. Bất cứ người nào thực tập theo đạo lý đàng hoàng thì cũng trở thành cao quý hết, chứ không phải vì anh sanh ra từ giai cấp Bà La Môn mà anh là một người cao quý. Thì trong kinh có nhiều câu nói như vậy. Và sau đó thì cái ý niệm về nghiệp, về luân hồi và nhất là về quả báo nó trở thành rất là rõ. Và lúc đó người ta cái tín ngưỡng về luân hồi, về nghiệp, về quả báo nó phá hoại cái niềm tin của kinh Vệ Đà. Tại vì trước đó theo kinh Vệ Đà, tức là cái hạnh phúc và đau khổ của người là do các vị thần linh quyết định hết. Nhưng mà khi mà mình tin vào nghiệp và quả báo thì mình thấy rõ ràng cái hạnh phúc, cái khổ đau là do mình chứ không phải do thần linh. Nó có một cái bước ngoặt như vậy. Từ kinh Vệ Đà đi sang Áo Nghĩa Thư và Phạm Thư. Và lúc đó các vị giáo sĩ Bà La Môn giáo mà đi tu theo cái kiểu độc thân, ở rừng, thiền, yoga thì họ không có tin rằng cái hạnh phúc của mình, cái giải thoát của mình là do các vị thần linh ban cho nữa, mà là do cái sự thực tập của chính mình. Và vào khoảng thế kỷ thứ 5, thứ 6 trước Thiên Chúa Giáng sinh thì xuất hiện hai cái giáo phái lớn. Một là giáo phái Kỳ Na,
riêng do Mahavira cầm đầu, và giáo hóa thứ hai là Phật giáo do Đức Thích Ca cầm đầu. Hai giáo phái đó tượng trưng cho cái sự phát triển tâm linh mà nó có gốc rễ từ Bà La Môn giáo và Phạm Thư và Upanishad. Hai giáo phái này rất là hay. Giáo phái nào cũng chủ trương tịnh hóa thân tâm, tu dưỡng thân tâm và chủ trương từ bi bất bạo động. Từ bi bất bạo động. Và vì vậy cho nên có những thầy ở trong Phật giáo đi chơi rất là thân với là các vị giáo sĩ ở bên phái Kỳ Na giáo, Nigranta. Khi mà Siddhartha đi xuất gia đó, thì Siddhartha có đi học thiền với một số các vị thầy khác. Và vì vậy cho nên cái tứ thiền nó có sẵn trước khi Bụt có. Và Bụt đã chấp nhận cái tứ thiền đó và sửa đổi đôi chút để cho những người bắt đầu tu tập. Và Bụt chấp nhận luôn cái ý niệm về nghiệp, về luân hồi và về quả báo. Thành ra mình phải biết rằng những cái đó hẳn không phải là nó có sự tiếp nối từ trên xuống dưới. Nhưng mà khi buộc Siddhartha thực tập tứ thiền rất là thành công, nhưng mà thấy rằng không có đủ để mình giải thoát, không có chuyển hóa được những cái khổ đau căn bản trong lòng, cho nên tứ thiền không có đủ. Vì vậy cho nên Siddhartha đã bỏ mấy ông thầy của mình mà đi tự tìm ra những cái phương pháp chuyển hóa phiền não và đạt tới giải thoát. Cái phương pháp mình gọi là tứ thiền á, thiền tức là dhyana, tiếng Anh dịch là strength, concentration, strength, tiếng Pháp gọi là ekstase. Nó có thiền thứ nhất gọi là sơ thiền. Trong sơ thiền thì có gọi là ly sinh hỷ lạc. Nhưng mà cái tư duy nó vẫn còn tầm còn từ. Từ đây tức là discursive thinking, là suy tư. Trong thiền thứ nhất á, nó có hỷ và nó có lạc, do cái sự buông bỏ mà sinh ra. Cái hỷ lạc này là do cái sự buông bỏ mà sinh ra. Mình vướng vào cái gì đó, mình không có hỷ, không có lạc, mình đau khổ. Nhưng mà nếu mình rứt ra được á, thì tự nhiên có niềm vui và có hạnh phúc. Cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc. The joy and the happiness born from letting go. Và trong khi đó, cái dấu tích của tầm và từ, tức là thinking, nó còn. Tầm tức là bắt đầu chú tâm tới một cái vấn đề, một cái chuyện đó, bắt đầu sự suy nghĩ, initiative thinking. Còn từ tức là discursive thinking. Ví dụ như có cái bông hoa đó, có ông nó tới, nó đầu trên cái bông hoa đó, đó là tầm. Và nó đi vòng vòng, nó khám xét bông hoa, đó là từ. Đó là cái ví dụ trong kinh đó. Bắt đầu chú tâm tới để suy tưởng vào một điều gì đó, thì giống như con ong nó vừa mới đầu lên cái bông hoa, rồi con ong nó đi vòng vòng bông hoa, nó khám phá. Cái đó là từ, là discursive thinking.
Thứ hai là nhị thiền. Thì lúc đó gọi là định sinh hỷ lạc. Nhờ có cái concentration, nhờ có cái chú tâm mà cái hỷ và cái lạc này nó lớn lên, nó giữ được. Tới đây á, thì nhờ có định nó sinh ra hỷ và lạc. Nhờ có định thì cái tầm và cái từ này nó chấm dứt, nó không còn suy tư nữa, không còn suy tư nữa, và không còn suy tư nữa, cho nên bên trong đó, nó có sự thanh tịnh, gọi là nội đắng tịnh. Đến thiền thứ ba, tam thiền, thì người ta bỏ được cái hỷ và người ta duy trì được một cái lạc, gọi là ly hỷ diệu lạc. Cái niềm vui này nó màu nhiệm hơn. Cái hỷ kia nó còn có tính cách hơi phấn khởi, hơi exciting. Và khi mà nó có cái tính cách hơi kích thích đó, thì mình chưa có, thì cái lạc của mình nó chưa sâu, chưa lớn lắm. Cho nên khi mà bỏ cái sự vui mừng kia thì cái hạnh phúc của mình nó sâu sắc hơn, nó đầm hơn. Cái chữ đầm là đúng. Hỷ thì chưa được đầm lắm, vui mừng quá, a little bit excited. Còn ly hỷ diệu lạc là cái thiền thứ ba. Đây là hành xả. Chánh niệm. Nó thực tập buông bỏ, thực tập chánh niệm, và thực tập bắt đầu có những cái thấy. Và khi tới cái thiền thứ tư, tứ thiền, thì buông luôn cái lạc này, ly phi khổ phi lạc. Và lúc này thì xả thanh tịnh, niệm thanh tịnh. Thanh tịnh tức là cái purification. Ở trên này mình đã thực tập xả rồi. Và nhất là mình thực tập xả để buông luôn cái hạnh phúc này. Tại cái hạnh phúc đó nó cũng vô thường. Cái hạnh phúc ở trong thiền định nó cũng vô thường.
Mình phải đi kiếm cái gì để cho khi cái lạc đó không còn nữa, mình không có đau khổ. Và cả hai cái xả và niệm đều trở nên thanh tịnh. Cái này gọi là tứ thiền. Nó thuộc về thế giới gọi là sắc giới. Cái này nó có trước Đức Thích Ca và Siddhartha đã thực tập cái này, tứ thiền. Tứ định đi vào trong một cái thế giới mà mình không có tiếp xúc với sắc nữa, mình đi vào cái thế giới vô sắc giới. Cái thứ nhất á, là không vô biên xứ. Trong cái thiền định này á, mình thấy tất cả chỉ là không gian thôi. L'espace infini. Mình thấy cái đối tượng của tâm mình không, mình có thấy vật thể nữa, mình chỉ thấy không gian mà thôi. Mình không thấy vật thể là matière, mình chỉ thấy espace thôi. Đó là cái thiền đầu của vô sắc giới. Tất cả đối tượng của tâm thức đều chỉ là không gian thôi. Infinite space. Cái thiền định thứ hai là thức vô biên xứ. Rồi trong đó mình thấy rõ ràng rằng là cái không gian mênh mông đó, cái không gian không có bến bờ đó, nó cũng chỉ là cái đối tượng của tâm thức thôi. Nó chỉ là đối tượng của tâm thức thôi. Vì vậy cho nên có thể nó không có thiệt, chỉ có tâm thức có thiệt thôi. Vì vậy cho nên cái thiền, cái định thứ hai là thức vô biên xứ. Tức là mình chỉ thấy có tâm thức thôi. Tâm thức nó biểu hiện ra không gian, thời gian. Unlimited consciousness. Và khi mình thấy rằng tất cả chỉ đều là thức thì có cái gì đâu. Và vì vậy cho nên mình tiếp xúc được với một cái thế giới gọi là vô sự hữu xứ. Tức là ở đây không những không gian nó không có mặt thiệt, mà tất cả các vật thể nó nằm ở trong không gian, như là tinh tú, như là mặt trời, mặt trăng đều không có hết, gọi là vô sự hữu xứ. Tức là cái xứ sở ở trong đó không có cái gì hết, the world of nothingness. Và thứ tư, cái định thứ tư là phi tưởng xứ. Tức là tới cái định này thì mình đi vào trong một cái trạng thái mà không hẳn là có tri giác, mà không hẳn là không có tri giác. Không có tri giác thì giống hoàn toàn vô tri vô giác, nó giống như cục đá, mà không phải như vậy. Đó là cái định rất là sâu. Và mình có thể an trú trong đó một thời gian.
lâu. Đó là một cái nơi ẩn trú, một cái refuge để mình có thể lấy lại cái sức khỏe, cái sự yên tĩnh của mình, cái sự trị liệu của mình. Ngày xưa Siddhartha đã thực tập cả cái này và cả cái này, và rất là hay, nhưng mà rốt cuộc vẫn không có thỏa mãn, không tìm ra được. Cái này gọi là tứ thiền, nhưng mà kỳ thực ở trong cũng có định. Cái này gọi là 4 định, nhưng mà kỳ thực ở trong này cũng có thiền. Và tất cả những cái này đều đã có trước khi buộc ra đời. Tứ thiền á, tứ thiền tứ định. Bây giờ tứ phạm trú. Tứ phạm trú tức là 4 cái sự thực tập để giúp cho mình có thể trở về với phạm thiên mà sống một cuộc sống hạnh phúc, không có đi luân hồi nữa. Thì cái này nó cũng có nguồn gốc từ bên Bà La Môn giáo. Tại vì ở Bà La Môn giáo người ta tin rằng cái linh hồn cá nhân á, cái tiểu ngã, nó bị tách rời ra khỏi cái linh hồn tập thể là phạm thiên. Thế bây giờ cái mục đích của sự tu tập là để trở về với phạm thiên, hợp nhất cộng trú với phạm thiên. Thì Đức Thích Ca cũng có sử dụng cái này, và Ngài nói sức mấy mà nếu anh không có về với phạm thiên, tại vì phạm thiên là tình thương. Nếu anh biết cách thực tập tình thương thì làm sao anh về với phạm thiên được. Thì ở bên này nó cũng nói là God is love, phạm thiên là tình yêu. Và nếu anh biết yêu là gì, sức mấy anh lên đó anh ở chung với phạm thiên. Cho nên Bụt mới dạy 4 cái phương pháp thương yêu, gọi là từ, bi, hỷ và xả. Đó tứ phạm trú. Brahma Vihara, Vihara tức là trú, ở chung với phạm thiên. Anh muốn ở chung với phạm thiên thì anh phải có cái gì chung với Ngài mới được chứ. Ví dụ anh muốn tới Làng Mai ở thì anh phải có tâm tu mà anh mới tới Làng Mai được chứ. Anh muốn tâm tu anh tới Làng Mai đâu được nè. Vì vậy cho nên có tứ phạm trú là từ, bi, hỷ và xả. Và chúng ta có tứ như ý túc. Như ý tức là vừa ý mình, nó thỏa mãn cái ước vọng của mình. Có thể gọi là tứ thần túc, là the four psychic power, pouvoir psychic, tức là thần thông, 4 phép thần thông. Mình muốn cái gì thì được đấy, gọi là tứ như ý túc hay là tứ thần túc. Và ở Làng Mai mình cũng có tập 4 cái phương pháp thần thông này mà mình không biết. Les 4 pouvoirs psychiques.
Tiếng Phạn thần túc. Thứ nhất là dục thần túc. Tức là mình phải muốn. Tức là cái sức mạnh của cái muốn mình muốn sơ sơ thì không có được, phải muốn cho thật nhiều mới được. Ví dụ như muốn giải thoát hay muốn tu á, ví dụ như muốn xuất gia mà muốn 70% thì đâu có xuất gia được, phải muốn 100% mới được, hoặc là 120% thì mới xuất gia được. Thì cái đó là một cái power, một cái sức mạnh tâm linh. Vì vậy cho nên cái muốn ở đây không phải là cái chuyện gì xấu. Muốn đây không phải là muốn danh, muốn lợi, muốn sắc dục hay muốn tiền bạc. Muốn cái gì mà phải muốn cho nhiều. Đó là một sức mạnh. Tại vì cái muốn đó mà nó mạnh rồi thì mình có thể buông bỏ được những cái khác. Còn cái muốn đó nó yếu xìu thì buông bỏ những cái hệ lụy không có được. Cái đó gọi là dục thần túc. The miracle, the discover of desire, willingness. Ví dụ như mình đang coi tivi hay là mình đang nghe nhạc Trịnh Công Sơn, hay là mình đang coi phim ở trên internet, tại vì mình thấy buồn, mình cần có cái gì để giải trí, rồi mình chìm đắm trong cái đó. Những cái đó rất là giả tạo. Mình đang rong chơi trong thế giới internet, mình tìm cái này tìm cái kia để cho nó đỡ buồn, tại vì trong lòng mình nó có một cái khối u sầu, nó có một cái khoảng trống mà mình không biết cách lấp, cho nên mình đi tìm tới những cái chỗ đó để giải sầu, để cho bớt trống trải. Khi mà mình mở tivi ra cũng hẳn là tại vì mình thích tivi. Khi mình nghe nhạc cũng hẳn là mình thích nghe nhạc mà tại vì mình trống trải, mình buồn khổ, mình cô đơn, cho nên mình đi tìm những cái gì để mà khỏa lấp. Trong khi đó thì sự sống nó tràn đầy những cái mầu nhiệm. Cái cơ thể của mình ấy là một cái mầu nhiệm rất là lớn. Khoa sinh học đó, đi khá xa nhưng mà vẫn chưa thấy được hết những cái mầu nhiệm của cái cơ thể con người. Một cái lá cây, một cái bông hoa, một cái hành tinh, một cái giọt sương, ở trong đó mầu nhiệm rất là nhiều. Ở trong đó thì mình không có tiếp xúc được, mình có thấy được những cái mầu nhiệm đó, của sự sống. Mà mình vì sầu khổ, buồn đau, trống trải cho nên đi tìm vào những cái thế giới của giả tạo. Internet, nhạc tình sâu, tất cả những cái đó. Thì bây giờ đây, nếu muốn cho cái người kia mà buông bỏ ra khỏi cái thế giới đó thì phải làm thế nào? Phải làm cho người đó muốn trở về với sự sống trong giây phút hiện tại, để tiếp xúc với những mầu nhiệm đang có trong giây phút hiện tại. Ví dụ như là thay vì tôi nghe nhạc thì tôi tắt nhạc để tôi theo dõi hơi thở của tôi. Hơi thở của tôi là một cái sự mầu nhiệm vô cùng. Rồi khi mà thở vào tôi thấy tôi đang thở vào và thấy tôi đang có một cái hình hài. Hình hài này rất là mầu nhiệm. Hình hài này nó mang theo nó tất cả những tổ tiên của tôi, cha mẹ tôi có trong này. Và nó cũng mang trong này những cái thế hệ tương lai. Trong này màu rất là mầu nhiệm. Tổ tiên đã trao cho tôi cái hình hài này, và cái hình hài này tôi sẽ trao lại cho con và cháu. Những cái mầu nhiệm của hình hài và những mầu nhiệm của sự sống mà mình buông bỏ, mình được sống, mình được có mặt trong sự sống,
mà mình không có biết sống, mình không có biết tiếp xúc với những cái mầu nhiệm của sự sống. Mình cứ nói đời là khổ, nhưng mà đời nó cũng rất là mầu nhiệm. Có chiến tranh, có đói, nghèo, có áp bức, nhưng mà cũng có những cái mầu nhiệm của sự sống. 4 mùa rất là đẹp, không khí rất là trong, biển xanh rất là hùng tráng, có rất những cái mầu nhiệm như vậy. Thì mình phải nuôi dưỡng mình phải có hạnh phúc để mình có khả năng làm giảm thiểu những cái khổ đau ở trên trái đất. Và nếu mình thực tập á, là để làm chuyện đó. Mình thực tập trở về với hơi thở, tiếp xúc với hình hài, làm cho hình hài của mình nó lắng dịu, mình xử lý những niềm đau, những nỗi khổ để cho mình bớt khổ, có thêm an lạc, để mình có cái niềm vui, có cái hạnh phúc để mà giúp đời. Thì cái đó là cái muốn. Mà nếu cái muốn đó yếu xìu thì chẳng làm gì được hết. Vậy cho nên cái thần thông đầu tiên là phải có cái muốn. Bây giờ mỗi người tự hỏi mình có cái muốn không? Cái muốn của mình ít hay là nhiều? Ở lần mai mình cứ nói rằng là nếu mà cái tâm muốn xuất gia mà nó chưa được 100% thì đừng có nên đi xuất gia. Không có ai ép mình đi xuất gia được hết, không có ai ép mình tu được. Thì Siddhartha có cái muốn rất là lớn. Siddhartha đã thấy những cái đau khổ ở trong cuộc đời. Siddhartha đã thấy rằng làm một nhà chính trị không có giúp đời được. Cho nên Siddhartha có cái muốn là đi tìm đạo để tự chuyển hóa mình và giúp cuộc đời. Cho nên là một vị hoàng tử sống ở trong nhung lụa, sống ở trong những cái điều kiện rất là xa hoa, đầy đủ, sung túc. Nhưng mà Siddhartha đã bỏ tất cả để đi vào một cuộc sống đơn sơ, sống ở trong rừng một mình của một nhà đạo sĩ. Và cái đó là thần túc, là thần thông, thực hiện pháp thần thông. Mà cái thần thông này đôi khi mình không cần tu luyện lâu ngày mà cũng có thần thông này được. Ví dụ như là mình đang đi, mình suy nghĩ vớ vẩn quá khứ và tương lai, mình đang đi, mình nói chuyện này rồi tới chuyện kia với người kia, mình thấy cái đó nó đâu phải là hạnh phúc. Và nếu mà mình được tiếp xúc với giáo lý của Bụt, thấy được cái pháp thiền hành mầu nhiệm, thì mình ngưng lại cái sự suy tư đó, mình ngưng lại những câu chuyện đó, mình để ý tới hơi thở, bước chân, thì mình thấy rõ ràng là còn sống và được đặt những bước chân này trên trái đất. Đó là một phép lạ, đó là thần túc rồi. Đi trên mặt đất, đó là đang làm phép thần thông. Thiền sư Lâm Tế nói cái đó gọi là địa hành thần thông. The miracle of walking on earth. Mà tất cả chúng ta ai cũng có thể làm cái phép thần thông đó được hết. Địa hành thần thông. Thành đừng tưởng là phép lạ, là chỉ có mấy ông tiên mới làm được. Địa hành thần thông. Thần thông là the miracle, địa là đất, hành là đi, thần thông đi trên mặt đất. Không cần phải đi trên lửa, không cần đi trên mây, chỉ cần đi trên đất là đó là thần thông rồi. Mỗi bước chân có hạnh phúc, mỗi bước chân có an lạc, mỗi bước chân có tình thương. Nó nhờ có niệm, nhờ có định, nhờ có tuệ thì mình có thể tạo ra một cái thần thông được. Địa hành thần thông. Thành ra mình đừng có mặc cảm là mình có biết làm phép. Mình không biết làm phép lạ, mình có thể làm phép lạ được.
cái người kia đang ở trong một cái trạng thái buồn khổ, chán đời, mà mình tới ngồi với người đó, mình mỉm cười, mình nhìn và mình nói một vài câu, mình giúp cho người đó ra khỏi cái địa ngục. Có những người thiền sinh tới đây, họ nằm ở trong cái trạng thái đó, buồn khổ, chán nản này kia cái nọ. Có một thầy, một sư cô ngồi đó và giúp cho họ thoát ra trong vòng 15 phút, 20 phút, người đó thoát ra khỏi địa ngục. Cái đó là thần thông. Và mỗi sư chú, mỗi sư cô, mỗi thầy đều có thể làm được như vậy, nếu mình muốn. Giúp đời, cứu người là chuyện có thể làm được. Nhưng mà trước đó mình phải giúp mình và cứu mình trước. Cái thần thông đó nó xảy ra rất là nhiều. Sư cô Chân Không là một người chuyên tham vấn cho sớm mới. Và sư cô báo cáo rằng nhiều khi chỉ trong 20 phút mình biến đổi một con người, làm cho con mắt họ sáng lên, làm cho họ nở được nụ cười, họ đi ra về rất là hạnh phúc. Cái đó gọi là giáo hóa thần thông. Phép lạ của sự giáo hóa. Mình có thể làm được. Mình là người xuất gia, mình làm thần thông cho mình trước, rồi mình làm thần thông cho người khác. Giáo hóa thần thông. Thành ra khi mình nói một bài pháp thoại hay là mình hướng dẫn một cái pháp đàm á, mình có thể đang làm phép thần thông. Mình nói pháp thoại, mình hướng dẫn pháp đàm không phải để chứng tỏ rằng mình có cái kiến thức rộng rãi về Phật Pháp, không có mục đích đó. Tức là mình đang làm phép thần thông, làm sao cho người ta thấy được, hiểu được và thoát được ra những cái nỗi khổ niềm đau của họ, gọi là giáo hóa thần thông. Thứ hai là tâm. Tâm như ý túc, dục như ý túc, tâm như ý túc. Cái tâm mình á, nó màu nhiệm lắm. Cái tâm mình á, nó bao hồn cả vũ trụ. Và tất cả đều do tâm mình mà ra hết. Hạnh phúc, khổ đau đều do tâm mình ra hết. Đừng có nói tại người kia cho mình khổ. Đừng có nói nếu không có người kia thì tôi không thể nào hạnh phúc được. Đừng có nói vậy. Hạnh phúc cái khổ đau là từ mình mà ra hết. Ở trong tâm mình á, theo đạo Phật á, theo đạo Bụt á, thì nó có 10 cảnh giới. Thiên, cảnh giới chư thiên, cảnh giới con người, cảnh giới Atula, Asura, địa ngục, ngạ quỷ, quỷ đói, súc sanh, thanh văn. Thanh văn là các thầy các sư cô đó. Nó đừng có bỏ cái chỗ này chạy vô cái chỗ này, đừng có bỏ chỗ này chạy vô cái chỗ này. Dương giác, Bồ Tát, Bụt. 10 cảnh giới đó có trong tâm mình hết. Mình đi tìm Bụt á, phải nên tìm ở trong tâm. Mình muốn đi tìm địa ngục á, cũng phải đi tìm ở trong tâm. Địa ngục nó ở ngay trong tâm mình. Có khi nó từ dưới đó nó đi lên địa ngục. Địa ngục nó đi lên chứ không phải là mình rớt xuống địa ngục đâu nha.
Địa ngục ở trong đó có đủ hết, mà cảnh giới của chư Bụt cũng có trong đó hết. Thành ra mình phải chọn lựa. Up to you to choose. Cũng như là một cái máy, một cái đài truyền hình đó, nó có 10, tiếng Việt gọi là gì, 10 sen. Channel. Kênh, có 10 kênh. Hồi thầy còn ở Việt Nam thì chưa có tivi, thành ra thầy không có biết chữ kênh, có 10 kênh. Tùy mình hết á, mình muốn địa ngục thì mình bấm cái nó lên liền à. Mình muốn thanh văn thì mình bấm nó lên. Mình muốn Phật thì bấm lên Phật. Đó là phép thần thông. Và mình có quyền. Mình có cái phép thần thông đó. Mình có cái phép chọn lựa đó. Tại sao phải chịu chết ở trong một cái cảnh giới? Chúng ta có thể thoát ra rất là mau. Dục như ý túc, tâm như ý túc. Cần như ý túc. Cần tức là sự siêng năng, cái năng lượng của sự tinh tấn. Chúng ta biết rằng tứ chánh cần là một cái phương pháp rất là hay. Ở tại Làng Mai, tứ chánh cần tức là phương pháp tưới tẩm hạt giống. Chúng ta chỉ tưới tẩm những hạt giống tốt thôi, mà không có tưới tẩm những hạt giống không tốt. Ta tưới những hạt giống tốt nơi ta, và ta đừng có tưới tẩm những hạt giống không tốt nơi ta. Thì tự nhiên hạnh phúc nó có mặt trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Ta chỉ tưới tẩm hạt giống tốt nơi người kia, ta đừng có tưới tẩm những hạt giống không tốt nơi người kia, tội cho họ và cũng tội cho mình luôn. Cái đó gọi là selective watering, là tưới tẩm một cách chọn lọc, có chọn lọc. Người kia có thiên đường, có hạnh phúc, mình tưới tẩm cái hạt giống thiên đường và hạnh phúc thì người đó hạnh phúc. Người kia cũng có hạt giống xuất gia, mình tưới tẩm hạt giống xuất gia, người kia có thể trở thành người xuất gia. Thanh văn á, người kia có Phật ở trong, mình tưới tẩm hạt giống Phật thì người đó sẽ thành Phật. Vì vậy cho nên cần ở đây tức là 4 cái phương pháp thực tập. Nhưng hạt giống xấu đừng có tưới tẩm trong mình và trong người. Nếu lỡ nó có lên rồi thì tìm cách mời nó xuống bằng cách bấm một nút khác để cho cái khác lên. Nó có dính với cái tâm. Và với cái phương pháp gọi là selective watering, tức là tưới tẩm chọn lọc á, thì mình có thể làm cho sự sống hạnh phúc nó như ý mình. Mình biết cách xử lý những cái nỗi khổ niềm đau, đừng cho bị, để mình đừng có bị nó tràn ngập, và mình biết cách giúp cho người kia để người kia đừng có bị tràn ngập bởi những nỗi khổ niềm đau của người khác, kéo họ ra khỏi cái ngục tù của quá khứ, sự lo lắng tương lai, cho họ tiếp xúc với trời xanh mây trắng, chim hót thông reo hoa nở, để người đó có thể có cái cơ duyên được trị liệu và được nuôi dưỡng. Thì đó mình có thần thông, mình có psychic power mà mình không biết, mình có thể làm được, mình đừng có mặc cảm. Thứ tư là quán. Quán đây là Vimamsa.
Quán tức là cái năng lượng nó giúp cho mình nhìn và nghe, nhìn sâu và nghe cho thật sâu để có thể hiểu được. Và khi mình có cái hiểu đó thì mình phá tung được cái mạng lưới của sự khổ đau, của sự u mê. Ví dụ như là mình quán về vô thường, mình quán về vô ngã, mình quán về cái giận, mình quán về cái buồn, mình quán về cái chết, mình quán về cái sống, thì nhờ cái sự quán chiếu đó mà mình vượt thoát khỏi những cái ý niệm như là có hay không, sống hay là chết, và mình có tự do, có hạnh phúc rất là lớn. Bởi vì cho nên trong tay của mình á, trong tay của mình nó có quyền năng. Mình không phải là một vị thần linh, mình không phải là thượng đế, nhưng mà mình có quyền năng ở trong bàn tay của mình. Mình có thể làm phép lạ được. Mình có thần thông, mình có thần túc. Cái đó là dục thần túc. Dục như ý túc, tâm như ý túc, cần như ý túc, và quán như ý túc. Và mình phải tập mới được. Mình chơi tennis mình cũng phải tập, mình chơi ping pong mình cũng phải tập, thì cái này cũng phải tập. Và tập vui lắm. Trước khi thầy quên thì thầy nhắc là thầy Dinh Quan có tên mới rồi. Tên của thầy là An Quốc Thiên. Hôm nay phải ăn mừng tên mới ở sông Thường. Và cái nước đó phải làm cho nó an, nó có khung trời an bình của đất nước. Kỳ trước chúng ta đã học về tứ y. Tứ y và gì nữa, tứ gì nữa, tứ tất đàn. Chúng ta đang ở cái bài giảng gọi là phương pháp luận, phương pháp học Phật và tu Phật, methodology. Rồi chúng ta đã học về tứ y và tứ tất đàn, the four reliance, tứ tất đàn, the four criterion of truth. Bên đây ta học nhị đế. Nhị đế là hai loại sự thật. Một là cái sự thực ước lệ, cái sự thật tương đối, cái sự thật mà chúng ta đồng ý với nhau, và nó có tính cách thực dụng, pragmatic. Rồi có tôi và có anh là hai người khác nhau. Có sống và có chết là hai cái khác nhau. Có đầu và có cuối là hai cái khác nhau. Có trái, có phải là hai cái khác nhau. Có vui, có khổ là hai cái khác nhau. Nhưng cái đó, cái nào là cái đó thôi, nó không có lộn xộn. Cái vui không thể là cái khổ. Cái tôi không phải là cái anh. Cái cha không phải là cái con. Cái đó là sự thực. Nhưng mà đó là sự thực ước lệ. Nếu ta đi sâu vào, ta sẽ thấy một sự thực khác. Trong
trong cái không gian của sự thực ước lệ thì cái này nó nằm ngoài cái kia. Cha nó nằm ngoài con. Cái trái không phải là cái phải. Cái chủ thể không phải là cái đối tượng. Tạo hóa không phải là tạo vật. Le créateur n'est pas la créature. Cái này nó nằm ngoài cái kia. Thì cái đó gọi là thế tục đế. Thế tục đế. Samriti Satya. Thế tục đế. Nhưng mà khi mà ta nhìn sâu thì ta thấy một cái sự thật khác. Nhìn sâu vào đích người con thì ta thấy cha trong đó. Nếu không có cha thì không có con. Nếu không có con thì người kia không thể được gọi là cha. Vì cho nên ta tới sự liên hệ giữa hai cái. Ta không thể nào lấy cha ra khỏi con, lấy con ra khỏi cha được. Cũng như trái và phải, lấy trái ra khỏi cái phải không được, lấy phải ra khỏi trái cũng không được. Lấy chủ thể ra khỏi đối tượng không được, lấy đối tượng ra khỏi chủ thể không được, lấy hồn ra khỏi xác không được, lấy xác ra khỏi hồn cũng không được. Và vì vậy cho nên trong cái thấy gọi là thắng nghĩa đế Paramatta này, thắng nghĩa đế này Paramatta Satya này, thì cái này nó không phải nằm ngoài cái kia, cái này nó nằm trong cái kia. Nhìn vào con thì thấy cha, nhìn vào bông hoa thấy mặt trời. Mặt trời không có nằm ở ngoài, mặt trời nó nằm ở trong bông hoa. Người cha, người mẹ không có nằm ở ngoài đứa con, nhìn vào trong đứa con thì thấy nó tương quan tương duyên. Cái đó là nhờ sự tu tập về duyên khởi, nhân duyên, mà tìm thấy cái sự thật thứ hai đó. Và vì vậy cho nên khi mà mình học Phật, mình tu Phật á, thì mình tiếp nhận những giáo lý. Có những giáo lý nói về sự thật ước lệ, và có những cái giáo lý nói về sự thật tuyệt đối thắng nghĩa đế. Cho nên mình đừng có nói rằng tại sao trong kinh á, có khi thì nói gì, có khi thì nói khác, nó chống đối nhau. Và do đó chúng ta vượt thoát cái câu hỏi tại sao có những điều trong kinh nó có vẻ như là chống đối nhau. Khi thì nói là có sinh có diệt, khi thì nói không có sinh không có diệt. Khi thì nói tôi với thầy A Nan là hai người khác nhau, khi nói tôi với thầy A Nan là không có khác nhau. Thì ở trong cái thầy nhớ có một nhà vật lý học người Anh, không biết tên là Capra hay là Bohm. Ông ấy nói rằng nó có hai cái thế giới, một cái trật tự. Cái trật tự đầu á, là ông gọi là trật tự ngoại nhiếp. Ngoại nhiếp, tiếng Anh là the explicate order.
Ở trong cái thế giới đó, trong cái trật tự đó thì cái này nó nằm ngoài cái kia. Cái trái nó nằm ngoài cái phải, người con nằm ngoài người cha. Không có lộn xộn, cha là cha thôi chứ không có thể nào là con được. Con chỉ là con thôi, không thể nào là cha được. Nhưng mà nhìn cho kỹ á, thì thấy được rõ ràng rằng không phải như vậy. Một cái nó chứa đựng rất là nhiều cái. Đứa con nó chứa đựng không những cha mà nó chứa đựng mẹ, nó chứa đựng tổ tiên, ông bà, đủ hết. Và cái đó gọi là trật tự nội nhiếp. Nội nhiếp gọi là implicate order. Và hai cái nó giống như là chống đối nhau, nhưng mà kỳ thực từ cái trật tự ngoại nhiếp mà mình quan sát cho kỹ thì mình đi tới cái trật tự nội nhiếp luôn. Ở trong cái khoa học lượng tử bây giờ, người ta có những cái chân lý ở bề ngoài nó chống đối lại với những cái chân lý khoa học mà đã được tìm thấy trong cái khoa học cổ điển. Khoa học vật lý cổ điển được đại diện bởi nhà khoa học Newton. Và những cái sự thực về khoa học vật lý cổ điển Newton nó được áp dụng rất là thành công trong cuộc sống. Thì nó là sự thật. Nhưng bây giờ những cái sự thật mà tìm ra trong khoa học lượng tử nó rất là khác. Mà nếu mà mình không buông bỏ những cái sự thật mình đã học trong cái khoa học cổ điển thì mình không thể nào hiểu được. Khi mà mình nói tới một cái electron thì nói electron này với là những cái khác nó là khác nhau, nó ở ngoài nhau, nhưng mà kỳ thực á, cái kia nó có trong cái này, nó đi tới cái trật tự nội nhiếp, không có cái gì có thể riêng biệt được hết. Và vì vậy cho nên giữa cái trật tự ngoại nhiếp và trật tự nội nhiếp đó, nó có một cái hàng rào nó ngăn cách. Và người ta đang đặt câu hỏi tại sao từ cái trật tự ngoại nhiếp mà mình có thể đi tới được cái trật tự nội nhiếp, từ cái explicate order mà mình đi vào được cái implicate order, nghĩa là tạo ra một cái sự dây liên lạc giữa khoa học cổ điển với khoa học mới, khoa học lượng tử mới. Đó là câu hỏi, một trong những câu hỏi lớn nhất của khoa học vật lý bây giờ. Trong cái đó đạo buộc nó có cái câu trả lời. Đạo buộc nói rằng là hai cái sự thật này á, sự thật nào cũng là sự thật hết và có thể áp dụng được hết. Nhưng mà giữa hai sự thật đó không có sự chống đối. Và vì vậy cho nên nó có những phương pháp quán chiếu để mình từ sự thật này mình có thể đi tới sự thật kia, để rồi không thấy sự chống đối giữa hai sự thật, giữa thế tục đế và thắng nghĩa đế. Trong khi chúng ta học về tứ tất đàn, tứ y thì chúng ta nói rằng là khi mà nghiên cứu thì phải nương vào những cái kinh liệu nghĩa và đừng có nương vào những kinh không liệu nghĩa, có nhớ không? Vậy thì những kinh không liệu nghĩa nó thuộc về thế tục đế và những cái kinh liệu nghĩa nó thuộc về thắng nghĩa đế. Và vì vậy cho nên khi mà mình biết phân biệt hai cái sự thật rồi thì mình không còn thắc mắc nữa tại sao khi thì kinh nói thế này, khi thì kinh nói thế kia. Cũng như hai cái nền khoa học đó, nó khác nhau. Khoa học cổ điển thì nói khác, mà khoa học mới, khoa học lượng tử thì nói khác. Mà hai bên đều có cái chân lý của mình hết. Thành ra đây là một cái nguyên tắc thứ ba, gọi là nguyên tắc nhị đế mà mình phải theo.
Nếu không có nắm được nhị đế thì mình sẽ bị cái đầu của mình sẽ bị lộn xộn, mình bị confused. Thứ tư là cái phương pháp tính tướng biệt quán. Cái này là các vị tổ sư đã tìm ra và trao truyền cho mình. Cái phương pháp này là phương pháp học. Trong khi mình nghiên cứu thì mình phải phân biệt cái tính và cái tướng, hai cái nó khác nhau. Tiếng Anh gọi là the separate investigation about the noumena and the phenomena. Tánh này tức là noumena, nó là cái ontologic ground. Và tướng là những cái sự vật mà mình thấy đó, tức là hiện tượng, thế giới hiện tượng. Tánh là thế giới bản thể. Thế giới bản thể. Bản thể. Cái gốc. Còn tướng là thế giới hiện tượng, the phenomenal world. Thành ra khi mình nghiên cứu mình đừng có trộn hai thứ lại một. Nghiên cứu về tính, về bản thể thì chỉ nói về bản thể thôi. Và nghiên cứu về hiện tượng chỉ nói về hiện tượng thôi, đừng có lộn xộn. Ví dụ như chúng ta có ở trong duy thức, pháp tướng duy thức học, chúng ta có cái danh sách của 100 pháp. Thế giới hiện tượng được phân làm thành 100 cái category phạm trù. Ví dụ như là sắc, tức là vật chất á, là một pháp. Sắc, thanh, hương, vị, xúc, nhãn, nhĩ, tỷ, tiệt, thân, ý, chia ra như vậy có tất cả là 100 pháp. Thì trong pháp đó nó có những cái pháp gọi là pháp vô vi. Ví dụ như hư không. Hư không là một pháp vô vi. Con mắt là một pháp hữu vi. Pháp hữu vi tức là composite things. Hữu vi tức là les choses composées, conditionnées. Pháp hữu vi là Samskrita Dhamma. Tiếng Anh dịch là conditioned Dhamma. Ví dụ cái hoa là một cái pháp hữu vi, tại vì nó là sự tập hợp của những cái không phải là hoa, là nó là pháp hữu vi. Cái bàn cũng vậy, hình hài của mình vậy là những cái pháp hữu vi. Nhưng mà trong 100 pháp có những cái pháp không phải là pháp hữu vi, gọi là pháp vô vi, asamskita dhamma. Ví dụ như niết bàn. Nhưng mà niết bàn nó không phải là một pháp. Nếu nói niết bàn là một pháp thì là mình trộn lẫn cái tánh và cái tướng. Niết bàn nó thuộc về thế giới của bản thể. Nó không thể nào đưa lên cùng một cái bình diện với sự vật được.
cũng giống như là thượng đế God tạo ra sự vật á, là nền tảng của sự vật. Ví dụ mình nói có cái hoa này hay không có cái hoa này, cái hoa này đẹp hay là xấu, thì mình nói với cái hoa thì được. Nhưng mà đưa thượng đế lên nói cái hoa có thượng đế hay không có thượng đế tốt hay là không tốt thì không có được. Tức là không có được trộn hai cái là một, cái bản thể với cái hiện tượng. Cái bản thể là cái ontological ground, còn cái hiện tượng là thế giới hiện tượng, phenomenal world. Nhưng cái gì mình nói về thế giới hiện tượng không thể đem những cái ý niệm đó, không có thể nào đem để nói về cái thế giới bản thể hết. Nói về thế giới hiện tượng thì có bắt đầu, có chung cục, có lớn, có nhỏ, có cao, có thấp, có đẹp, có xấu. Nhưng mà nói về bản thể thì không có được. Ví dụ như là đại dương với là sóng, mình có thể nói sóng là có cao, có thấp, nhỏ, bé, lớn hay bé. Nhưng mà nước phải để riêng đó nè. Nước là tượng trưng cho thế giới bản thể, còn sóng là tượng trưng cho thế giới hiện tượng. Bởi vậy cho nên đừng có mix up, đừng có pha lẫn hai thứ. Gọi là the separate investigation of the ontological ground and the phenomenal world. Cái đó là cái nguyên tắc, nó thuộc về cái phương pháp. Thế giới hiện tượng và thế giới bản thể phải nghiên cứu riêng ra. Đừng có lộn xộn, đừng có đem thượng đế, đừng có đem chân như bản thể mà quan sát chung, gọi là tính tướng biệt quán. Và tiếp đến là tùng tướng nhập tánh. Tức là có một cái phương pháp khéo léo, phải đi từ thế giới hiện tượng, đi từ từ tới thế giới bản thể, để thấy được không có sự chống đối giữa hai cái thế giới đó. Nói rằng thế giới hiện tượng nó là thế giới bản thể thì cũng được, nhưng mà hiện tượng nó khác với bản thể. Trong hiện tượng mình có thể, trong thế giới hiện tượng mình có thể nói có không, có cao, có thấp, có đẹp, có xấu. Nhưng mà trong thế giới bản thể thì không có nói được như vậy. Tuy nhiên cái thế giới hiện tượng lìa thế giới bản thể nó không có được. Nếu mà sóng mà không có nước á, thì sóng không có bạc được. Cho nên là hai cái là hai mà kỳ thực là một. Có một vị thiền sư Việt Nam thuộc về phái Vung Thông. Khi mà có một thầy thì hỏi về sự thực tập thì ngài nói rằng là mình người tu mình phải có cái chí hướng, có cái ước vọng đi tìm tới cái chỗ bất sinh bất diệt. Nó có cái thế giới sinh diệt, nhưng mà nó có cái thế giới không sinh không diệt. Thì vì thầy đó nói con đi tìm cái thế giới bất sinh bất diệt ở đâu? Thì vị thiền sư nói con đi tìm ở nơi ngay cái chỗ thế giới có sinh có diệt. Cái thế giới bất sinh bất diệt nó nằm ngay ở trong cái thế giới có sinh có diệt. Nghĩa là ngoài cái thế giới sinh diệt không có một thế giới riêng gọi là bất sinh bất diệt. Cái bất sinh bất diệt nó nằm ngay ở trong cái sinh diệt. Tức là từ cái thế giới hiện tượng mà mình đi vào cái thế giới bản thể. Hồi thầy mới 24 tuổi thầy có làm bài thơ, trong đó có câu, bài thơ tên là Thuyền về bến cũ. Có câu là từ hiện tượng thuyền quay về bản thể. Cái đó là tùng tướng nhập tánh.
vị thiền sư đó tên là Vân Phong. Một vị thiền sư Việt Nam. Phong là cái đỉnh núi có nhiều mây, gọi là Vân Phong. Và cái thầy đệ tử Tư Hoài đó tên là Thiền Hội. Thiền Hội là khéo hiểu, thầy nói sơ sơ mà đã hiểu liền, là thầy Thiền Hội. Thầy Vân Phong sống ở thế kỷ thứ 10 và thầy tịch năm 950. Thì cái câu nói đó của thầy chứng tỏ thầy thấy rất là rõ. Nói các con hãy có một cái ước muốn sâu sắc là phải đi tìm tới cho được cái thế giới của không sinh không diệt. Thì vì đệ tử hỏi, thầy Thiền Hội hỏi, con tìm cái thế giới bất sinh bất diệt ở chỗ nào? Con tìm ngay trong cái thế giới có sinh có diệt đó. Đừng có đi tìm chỗ khác. Vậy cho nên cái niết bàn á, nó nằm ngay ở trong cái sự sinh tử. Không phải là bỏ cái thế giới sinh tử mà tìm ra được niết bàn. Mình cách nhìn của mình khác thì tự nhiên sinh tử nó trở thành niết bàn. Và cái phương pháp là phương pháp quan niệm theo cái kiểu trung đạo, là tương tức. Tùng tướng nhập tánh, tức là from the phenomenal world we gradually go to the noumenal world. Tương tức. Tương tức dịch dịch ra tiếng Việt là nhau. Ta là nhau, tôi là anh. Chúng ta không phải là hai cái tách biệt. Là nhau tức là tương là nhau. Thì tiếng Anh là interbeing. Cái đó là căn cứ trên lời dạy của Bụt, this is because that is. Cái này có mặt vì cái kia có mặt. Cái trái có cho nên cái phải có. Cái ban đầu có cho nên cái cung chung cục phải có. Nếu không có cái ban đầu thì sẽ không có cái chung cục. Nếu không có cái trái thì không có cái phải. Nếu không có mặt trời thì không có bông hoa. Cái đó gọi là tương tức. Thì cái tương tức nó hay ở chỗ là cuộc đời ấy, nó bị trấn ngự bởi hai ý niệm có và không, being và non-being. Và khi mình kẹt vào cái ý niệm có thì mình đồng thời bị kẹt vào ý niệm không. Nhưng mà trong đạo Bụt nói rằng cái sự thật tuyệt đối, cái Paramartha Satya đó, nó thoát ra khỏi cái ý niệm có và không. Cho nên khi mà nói về Thượng Đế, nói Thượng Đế có hay không là rất là sai. Tại vì ý niệm có và không nó nằm ở trong đầu mình. Và Thượng Đế là một cái thực tại mầu nhiệm, là một cái thực thể, bản thể, thì nó thoát ra khỏi những cái ý niệm có và không sinh và diệt. Tại sao Thượng Đế có? Nếu Thượng Đế sinh ra vạn vật thì ai sinh ra Thượng Đế? Hỏi những câu như vậy đó. Tức là trộn lẫn cái tướng và cái tính đó. Thì Niết Bàn, mình nói Niết Bàn có hay không có không được. Tại vì Niết Bàn đó là cái thực thể mầu nhiệm, cái chân như. Nó thoát ra khỏi cái ý niệm có và không.
Vì vậy cho nên cái phương pháp tương tức á, là lôi người ta ra khỏi cái ý niệm có này bằng một cái ý niệm khác, gọi là ý niệm tương tức, gọi là interbeing. Tuy rằng cái chữ being vẫn còn dùng, nhưng mà người ta đã thoát ra khỏi từ từ cái ý niệm being rồi. Và đó là một phương pháp rất là mầu nhiệm để giúp mình đi chậm chậm từ cái tướng tới cái tánh. Cái phương pháp đó ở trong đạo Phật gọi là tùy thuận. Và cái trí tuệ mà sử dụng đi từ tướng tới tánh gọi là tùy thuận trí. Anuloma Jnana. Mình đi từ cái ý niệm có, mình vượt thoát cái ý niệm có, mình đi tới cái ý niệm tương tức, đi tức là cùng có. Cùng có chứ không phải là từ có được. Có đây là từ có. Còn tương tức là cùng có. Cùng có tức là Sahabhuta. Mình không có thể tự mình có được, mình phải cùng có mới được. Cái đó gọi là tương tức. Là nhau. Chúng ta là nhau. I am you and you are me. Chúng ta là nhau. Chúng ta không phải là hai thực thể tách biệt. Thành ra cái trái nó nói cái phải. Anh là tôi là anh. Because you are, I am. You are, therefore I am. Tu es, donc je suis. Mà nếu mà phát hiện ra thì phát hiện ra một lần thôi, gọi là cộng sinh hay là câu sinh. Tức là cùng biểu hiện ra một lần. Ví dụ như cái trái và cái mặt. Cái trái nó không có trước, rồi nó sanh ra cái mặt. Cái mặt không phải là có sau. Cái mặt cũng có trước. Hai cái nó có mặt một lần. Hễ có trái là có mặt. Cái đó gọi là câu sinh. Là sinh ra một lần với nhau. Không có cái nào trước, không có cái nào sau. Quý vị có biết cha con sinh ra một lần không? Đúng là vậy. Tại vì trước khi sinh con thì người đó không được gọi là cha. Chỉ khi nào có con thì mình mới được gọi là cha. Vì vậy cho nên cha và con cùng được sinh một lần. Và cái sinh, cái tử cũng vậy. Nó cũng sinh ra một lần. Kỳ trước mình có nói rồi. Mình đừng có tưởng bây giờ là sinh, sau này mới tử. 80, 90 tuổi mới tử. Là tại trong giây phút hiện tại có hàng triệu tế bào đang chết. Mình đang chết. Và cái chết của những tế bào đó nó giúp cho những cái tế bào mới sinh ra. Thành ra sinh tử nó là hai mặt của một thực tại. Mình đang sinh ra và mình đang chết đi trong từng giây phút. Cứu sinh là Sahajata. Cứu sinh hay là cộng sinh cũng được. Và trong đạo Phật á, ngoài cái ý niệm tương tức á, là còn cái ý niệm tương đại. Chữ đại nó viết như vậy này.
Đãi có nghĩa là đợi. Có nghĩa là tiếp đón, mời khách tới đại ngộ, làm tiệc cho người ta ăn cũng là đãi. Đãi đây là chờ đợi, là chờ nhau, tôi chờ anh. Tại vì khi anh chưa xuất hiện thì tôi không có xuất hiện được, tôi phải chờ anh thì chúng ta cùng xuất hiện một lần. Nó rất là hay. Thì hôm trước thầy có nói chuyện một lần trong cái giảng đường này, thầy nói Thượng Đế ra lệnh ánh sáng xuất hiện đi. Que la lumière soit. Ánh sáng nói giờ tâu Thượng Đế con phải đợi. Đãi là đợi. Thượng Đế nói mi đợi cái gì nữa. Nên con đợi bóng tối. Tại vì ánh sáng với bóng tối chỉ có thể xuất hiện cùng một lần với nhau thôi. Nếu không có bóng tối thì không có ánh sáng. Nếu không có ánh sáng thì không có bóng tối. Cái đó gọi là tương đại. Nó là symmetry. Đó là cái nguyên tắc về symmetry. Hễ có trái là có phải. Hễ có trên là có dưới. Hễ có ánh sáng là có bóng tối. Hễ có sinh là có tử. Hễ có luân hồi là có giải thoát. Thì đó là cái quan điểm mà rất là đặc biệt. Thì Einstein có cái thuyết gọi là tương đối luận. Ở trong đầu bộ có cái tương đại luận. Tương đại luận là Sahabu. Tương đại. Thì như vậy chúng ta có được cái phương pháp này thì chúng ta đi vào trong sự nghiên cứu Phật Pháp, tu học và học hỏi thì chúng ta sẽ không có bị lộn xộn trong cái đầu của chúng ta. Có thể là tuần sau kỳ sau mình sẽ học kinh cho thầy xin cái đó. Ngày mai là ngày xuất sĩ thì mình sẽ học kinh Pháp Cú. Cái vàng có thầy đâu? Không có. Thứ năm này mình sẽ học một chương ở trong luận Trung Quán, đó là phá quán hữu vô phẩm. Quán hữu vô phẩm. Thành là xin thầy pháp thành cho đại chúng cái chương đó. Đó là phẩm thứ 15, quán hữu vô. Đó là hình như là chương 15 Trung Quán Luận. Và ngày xuất sĩ tức là thứ ba thì mình sẽ học kinh người xuất sĩ. Kinh người xuất sĩ. Coi thử nó chương mấy, hình như chương 34 ở trong kinh Pháp Cú Hán Tạng. Và mình cũng có một cái bản bằng tiếng Pali và bản dịch bằng tiếng Anh, tiếng Pali. Mình có thể so sánh giữa hai kinh, một kinh chữ Hán